Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 19 tháng 6 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Trung Quốc nói gì khả năng diễn ra cuộc gặp giữa Tổng thống Biden và Chủ tịch Tập Cận Bình? Liên quan đến vụ bố ráp bắt giữ ban biên tập báo Apple Daily tại Hồng Kông, Trung Quốc đáp trả gì trước những lời chỉ trích của Mỹ? Tin nóng, cuộc chiến cáp ngầm Thái Bình Dương, Mỹ vừa lên tiếng Trung Quốc đã bị đá văng. Ở một diễn biến khác, khi nào Nga sẽ chính thức rút lui khỏi Hiệp ước Bầu Trời Mở? Cũng liên quan đến Nga, nước này vừa đổ lỗi cho thuyết hư vô và virus xảo quyệt đã gây ra đợt bùng phát dịch Covid-19 dữ dội. Tại Mỹ, New York đang phải đối mặt với khủng hoảng lịch sử về tình trạng người vô gia cư. Xin mời quý vị theo dõi bản tin FBNC ngày hôm nay. Mặc dù Nhà Trắng cho biết sẽ xem xét xúc tiến một cuộc gặp giữa hai nhà lãnh đạo Mỹ-Trung, thế nhưng giới phân tích Trung Quốc cho rằng mối quan hệ song phương trắc trở sẽ tạo ra bất lợi cho khả năng này xảy ra. Theo đó, do những hiệu ứng từ sau cuộc đàm phán Mỹ-Trung nảy lửa ở Alaska hồi tháng 3 và do hai cường quốc đang có nhiều mâu thuẫn gay gắt trong hàng loạt vấn đề, từ thương mại đến nhân quyền hay Biển Đông, nên một cuộc gặp giữa Tổng thống Joe Biden và Chủ tịch Tập Cận Bình sẽ khó đạt được những tiến triển đáng kể, mặc dù thực tế là nó có thể ngăn chặn được các rủi ro đụng độ quân sự giữa hai nước. Tờ South China Morning Post dẫn lời Liu Jiang, chuyên gia về Hoa Kỳ tại Học viện Khoa học Xã hội Trung Quốc, nói rằng tôi không nghĩ Trung Quốc muốn cuộc gặp này xảy ra, trong khi Mỹ luôn chỉ trích Trung Quốc về các vấn đề như Hồng Kông, Tân Cương, nhưng đây là những vấn đề mà Bắc Kinh xem là cốt lõi. Vậy mục đích của cuộc đối thoại này là gì? Tôi không biết làm thế nào mà cả hai có thể nói chuyện được với nhau. Đồng tình với ý kiến trên, ông Xi Jinhong, giáo sư quan hệ quốc tế tại Đại học Renmin ở Bắc Kinh, nói rằng hầu như không có chỗ nào cho sự thỏa hiệp giữa hai bên, ngay cả trong vấn đề biến đổi khí hậu. Nhưng chuyên gia nhấn mạnh chắc chắn một cuộc đối thoại sẽ ngăn chặn rủi ro đụng độ quân sự tiềm tàng giữa hai ông lớn. Theo Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Jake Sullivan, hai nhà lãnh đạo dự kiến sẽ tham dự hội nghị G20 tổ chức vào tháng 10 tới và có khả năng đây sẽ là một địa điểm cho các cuộc thảo luận. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên hiện chưa cho biết thêm thông tin về khả năng tổ chức cuộc gặp gỡ nói trên. Ở một diễn biến khác, tờ Hoàn Cầu Thời báo mới đây đã đăng một bài xã luận chỉ trích Mỹ và Anh hãy chấp nhận thực tế là họ không còn có thể can thiệp vào tình hình ở Hồng Kông. Thành phố đã trở về với đất mẹ và hiện được quản lý bởi luật pháp Trung Quốc. Bài viết được đưa ra sau khi hai nước phương Tây lên tiếng về vụ Bắc Kinh bố ráp bắt giữ biên tập báo Apple Daily tại Hồng Kông, cáo buộc họ cấu kết với lực lượng nước ngoài gây đe dọa an ninh quốc gia. Ngoại trưởng Anh Dominic Raab cáo buộc trên Twitter việc bắt bớ trên chứng tỏ Bắc Kinh sử dụng luật an ninh quốc gia nhằm vào các tiếng nói bất đồng chứ không phải giải quyết vấn đề an ninh công cộng. Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Mỹ lên án vụ bắt giữ và yêu cầu trả tự do cho những người này ngay lập tức. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price nói rằng, chúng tôi vô cùng lo ngại khi chính quyền Hồng Kông sử dụng luật an ninh quốc gia để tùy tiện nhằm vào các tổ chức truyền thông độc lập. Tờ Hoàn Cầu nói rằng, Mỹ và Anh không có quyền đưa ra những định nghĩa tư pháp về các vấn đề của Hồng Kông. Tất cả những gì họ làm sẽ chỉ là một màn phô diễn mà thôi. Mỹ và Anh đang hết công cụ để can thiệp vào các vấn đề của Hồng Kông. Tất cả những gì họ còn lại là đưa ra những tuyên bố rẻ tiền. Khoảng 500 cảnh sát Hồng Kông đã đột kích vào tòa soạn của Apple Daily ngày 17 tháng 6 sau khi bắt 5 lãnh đạo của tờ báo do nghi ngờ hàng chục bài báo của họ vi phạm luật an ninh. Tổng biên tập và chủ báo Apple Daily bị cáo buộc thông đồng với lực lượng nước ngoài theo luật an ninh quốc gia Trung Quốc. Reuters hôm 18 tháng 6 cho biết, một dự án do Ngân hàng Thế giới đứng đầu đã dừng đấu thầu hợp đồng đặt các tuyến cáp ngầm ở Thái Bình Dương, ngay sau khi Mỹ thông báo sự tham gia của một công ty Trung Quốc trong dự án này có thể gây ra các mối đe dọa về an ninh. Cụ thể, hai nguồn tin của Reuters cho biết HMN Technology, một công ty niêm yết tại Thượng Hải, Trung Quốc, đã tham gia đấu thầu dự án cáp ngầm với mức giá là 72,6 triệu đô la, thấp hơn 20% so với đối thủ Alcatel Submarine Network của Phần Lan và NEC của Nhật Bản. Reuters trích dẫn thông tin dự án cho thấy tuyến cáp Đông Micronesia được thiết kế để cải thiện thông tin liên lạc ở các đảo quốc Nauru, Kiribati và Liên bang Micronesia bằng cách cung cấp cơ sở hạ tầng dưới nước với dung lượng dữ liệu lớn hơn nhiều so với vệ tinh. Nhưng đáng chú ý hơn là dự án này cũng kết nối với một tuyến cáp nhạy cảm dẫn đến đảo Guam thuộc chủ quyền của Mỹ, cũng là nơi mà Washington đặt căn cứ quân sự và nhiều khí tài quan trọng. Theo Reuters, vì thế mà dự án này đã rơi vào bế tắc vì những quốc đảo trên lo ngại về vấn đề an ninh sau khi công ty Trung Quốc dự thầu. Trong khi đó, nguồn tin của Reuters còn cho biết thêm, HMN Tech đang nắm giữ nhiều lợi thế hơn, khiến cho các bên mời thầu phải tìm ra giải pháp phù hợp để chấm dứt gói thầu ngay lập tức. Về phía Trung Quốc, một đại diện Bộ Ngoại giao nước này nhấn mạnh,
Tất cả các bên nên cung cấp một môi trường kinh doanh bình đẳng, không phân biệt đối xử, để các công ty của tất cả các quốc gia, trong đó có Trung Quốc, có thể tham gia. Ngân hàng Thế giới cho biết, hiện cơ quan này đang làm việc với các nước liên quan để hoạch định những bước đi tiếp theo. Ngoại giao Nga hôm 18 tháng 6 tuyên bố, Nga sẽ hoàn toàn rút khỏi Hiệp ước Bầu Trời Mở vào ngày 18 tháng 12 sắp tới. Trong thông cáo mới nhất, Moscow cho biết đã thông báo với tất cả các quốc gia thành viên trước 6 tháng khi chính thức rút khỏi hiệp ước này. Nói về nguyên nhân, Điện Kremlin trước đó cho hay, việc Mỹ rút khỏi Hiệp ước Bầu Trời Mở đã làm đảo lộn đáng kể cán cân lợi ích giữa các quốc gia và buộc Nga phải rút lui. Hồi cuối năm 2020, chính quyền cựu Tổng thống Donald Trump thông báo sẽ rút khỏi hiệp ước sau khi cáo buộc Nga liên tục vi phạm thỏa thuận, như ngăn cản chuyến bay của Mỹ trên không phận Georgia, lãnh thổ Kaliningrad của Nga. Washington cũng cho rằng Moscow lợi dụng những chuyến bay tại Mỹ và châu Âu để xác định cơ sở hạ tầng trọng yếu, xây dựng kịch bản tấn công nếu chiến tranh nổ ra. Được biết, Hiệp ước Bầu Trời Mở được ký năm 1992 và có hiệu lực từ năm 2002, cho phép gần 30 quốc gia thành viên thực hiện các chuyến bay giám sát được báo trước qua lãnh thổ của nhau để theo dõi các hoạt động quân sự tiềm tàng. Cũng liên quan đến Nga, Điện Kremlin hôm 18 tháng 6 bất ngờ đổ lỗi cho thuyết hư vô đã tạo nên đợt bùng phát dịch COVID-19 dữ dội như hiện nay. Cụ thể, khi được yêu cầu giải thích về nguyên nhân số ca nhiễm không ngừng gia tăng, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov nói do bản chất xảo quyệt của virus, đây là một cách để ông đề cập đến các biến chủng của coronavirus. Ông còn viện lý do là thuyết hư vô và tỷ lệ tiêm chủng thấp. Hôm 18 tháng 6, AFP đưa tin các ca nhiễm COVID-19 mới ở thủ đô Moscow đã tăng gấp 3 lần chỉ trong vài tuần và buộc các thành phố phải áp đặt các biện pháp chống dịch nghiêm ngặt. Theo Reuters, có khoảng 9.056 trường hợp mắc mới đã được ghi nhận, tăng từ 3.000 ca 2 tuần trước và lập một kỷ lục số ca nhiễm hàng ngày mới kể từ khi đại dịch COVID-19 bắt đầu vào năm 2020. Trong khi đó, số liệu thống kê cho thấy, tính đến ngày 2 tháng 6, chỉ có 18 triệu người Nga được tiêm ít nhất là một liều vaccine, tương đương khoảng 1/8 dân số, một con số quá khiêm tốn so với hầu hết các nước phương Tây. Trong cuộc họp mới đây, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov đã bác bỏ ý kiến của giới phân tích rằng người Nga chần chừ tiêm vaccine là do họ không tin tưởng vào các nhà chức trách và chất lượng của vaccine. Nữ quân nhân tại các căn cứ quân đội ở Texas, Colorado, Kansas và Kentucky hiện đang phải đối mặt với nguy cơ bị tấn công và quấy rối tình dục, cao hơn hẳn so với các căn cứ khác. Theo đó, các vụ tấn công tình dục ở những nơi này chiếm tới 1/3 của tổng số trường hợp ghi nhận vào năm 2018, theo nghiên cứu của Rand Corp được AP trích dẫn hôm 18 tháng 6. Cụ thể hơn, những nữ nhân quân đối mặt với nguy cơ rủi ro cao hơn khi thực hiện các nhiệm vụ chiến đấu hoặc trong tổ pháo binh và kỹ thuật. Theo AP, báo cáo trên một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo về thực trạng rằng các nhà lãnh đạo quân đội đã không giải quyết thỏa đáng các vụ tấn công và quấy rối tình dục. Ông Christopher Walker, Chủ tịch Hội đồng đánh giá nghiên cứu trên, nói với Quốc hội Mỹ rằng các viên chỉ huy đã quá tập trung vào huấn luyện chiến đấu và làm ngơ những chương trình phòng chống tấn công tình dục. Vì thế mà các chỉ huy đơn vị cấp thấp hơn có thái độ không khuyến khích quân nhân báo cáo những vụ việc bị tấn công, hoặc thậm chí trong nhiều trường hợp còn làm nạn nhân cảm thấy xấu hổ mất mặt. Nghiên cứu của tổ chức Rand Corp được thực hiện 1 năm sau vụ nữ quân nhân Vanessa Guillen bị đồng đội giết hại tại căn cứ Fort Hood vào tháng 6 năm ngoái. Đại dịch COVID-19 đã làm thay đổi bộ mặt của quận Manhattan, biểu tượng hoa lệ của nước Mỹ. Kể từ năm ngoái khi coronavirus tấn công nước Mỹ, nhiều nhân viên văn phòng bắt đầu làm việc ở nhà, cũng như ngành du lịch trở nên ảm đạm. Đường phố Manhattan cũng chứng kiến số lượng ngày càng tăng của người vô gia cư, người có vấn đề về tâm thần hay những kẻ sử dụng chất cấm. Theo một báo cáo gần đây của Liên minh những người vô gia cư vào tháng 2 năm 2021, số lượng người qua đêm tại các trại tạm trú do thành phố quản lý đã đạt mức cao kỷ lục là 20.822 người. Báo cáo cũng nói rằng những người vô gia cư có thể phải di chuyển nhiều giữa các nhà tạm trú hoặc bệnh viện, viện dưỡng lão hoặc thậm chí là nhà tù. Hồi tuần trước, các nhà báo Reuters đã ghi lại được một cảnh hãi hùng của những người say xỉn. Có những hành vi phạm pháp ở đường đi bộ từ khu vực xung quanh quảng trường Heather ở Midtown đến quảng trường Thời Đại. Cảnh tượng này khiến cho người dân e ngại khi quay trở lại thành phố làm việc. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo phát sóng trên kênh FBNC.